sự tài trợ bởi nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm. Quý vị thân mến, mỗi khi đến với chương trình thì quý vị sẽ được lắng nghe rất nhiều những câu chuyện thú vị đến từ các cặp đôi yêu nhau và họ đang có những dự định xa hơn cho tương lai của mình. Và bên cạnh đó thì quý vị cũng sẽ được bàn luận về rất là nhiều những chủ đề khác nhau liên quan tới tình yêu. Chị Tường nè, chị nghĩ sao về cái chuyện là yêu xa? Hay là có bao giờ chị từng yêu một tình yêu nào đó mà nó xa vời vợi chưa? Thế yêu xa hay yêu gần gì miễn có yêu là được rồi. Chị quan trọng không có quan trọng cái chuyện xa hay gần, nhưng mà đương nhiên gần nó sẽ thích hơn. Tại vì gần mình có sự tương tác, mình có cái sự va chạm, mình có cái sự là mặt đối mặt, mình chăm sóc nhau nó cũng dễ hơn. Nhưng mà chị có lo không? Tại vì thường người ta hay nói là nhất cự ly nhì tốc độ mà. Chị đã từng có cái kỷ lục một ngày nói chuyện điện thoại 7 tiếng đồng hồ. Ghê vậy đó hả? Một ngày nói chuyện điện thoại 7 tiếng đồng hồ, thưa quý vị, yêu đắm đuối lắm mặc dù chưa gặp mặt. Nói chung là khi đã là yêu nhau rồi thì chúng ta sẽ bất chấp khoảng cách địa lý, khoảng cách thời gian, không gian ở tất cả mọi nơi để chỉ được mong rằng sẽ được ở bên cạnh người mình yêu thôi, đúng không bà? Và hôm nay mình muốn đến với hai cặp đôi, mình xem coi có cặp đôi nào có những cái tình huống nào đặc biệt thú vị mà chị em mình chưa được trải nghiệm hay không. Có hai đứa tự nhiên gặp mặt nhau là không ưa nhau. Cho mình hung má một cái, bạn này vô thức quay qua đó là hai đứa môi chạm môi. Thưa quý vị, và bây giờ chúng tôi xin mời cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Hai em, mời hai em ngồi. Em tên là Hồ Tuấn Kiệt, em 26 tuổi. Đến với chương trình thì em có dẫn đến vợ chưa cưới của em. Ồ, vậy là có ngày cưới rồi. Coi như là khẳng định ngay từ đầu tiên luôn là vợ chưa cưới. Em chào chị Cát Tường, em chào anh Quang Bảo, em chào quý vị khán giả. Em tên là Phương Thảo, năm nay em 27 tuổi. Vợ lớn hơn chồng 1 tuổi nha. Chồng 26 giờ 27, đẹp đôi quá. Cách đây là gần 9 năm á, là hai đứa em là lần đầu tiên gặp nhau là học cùng lớp nhưng mà học khác nhóm, cho nên là không có tương tác với nhau nhiều, cũng không nói chuyện. Nhưng mà không hiểu sao á, tất cả các bạn trong lớp đều có mối quan hệ bình thường, không thân nhưng mà cũng bình thường. Riêng có hai đứa tự nhiên gặp mặt nhau là không ưa nhau. Không biết Làm gì không ưa nhau, tự nhiên phải có cái gì đó, có một cái sự va chạm nào đó, một cái sự cố gì xảy ra nó không ưa nhau, tự nhiên nhìn mặt cái không ưa nhau. Nhìn mặt không ưa. Nhìn mặt không ưa nhau. Cái vấn đề là nhìn không nhau biết rồi. không cảm thấy thích cái khuôn mặt đó, hay là không cảm thấy thích cái cá tính đó. Không có khoái. Vậy luôn á hả? Nhìn cười có mấy lúc đồng tiền thấy ghét rồi. Rồi bên đây nhìn ai biết đâu, không ưa. Không ưa là không ưa chứ đâu có diễn tả được. Dạ đúng rồi chị. Em có để một cái relationship ở trên Facebook, chị để đó nhưng mà không có tên với ai hết. Cái là bạn này vào hỏi không có ai thì thôi mình hẹn hò với nhau, nhưng mà chỉ có trên Facebook thôi chứ không có quen nhau. Vẫn còn ghét. Dạ lúc đó thời điểm đó thì hết ghét rồi nhưng mà không có chơi với nhau, chỉ là gặp chung nhóm. Tụi em chơi chung nhóm bạn á thì Vậy có đi ăn chung với nhau. Vậy sao tự nhiên mắc mớ gì vô Facebook rồi rủ người ta chơi quen nhau là sao? Tự nhiên lúc đó không hiểu, không biết sao trời xui đất khiến sao tự nhiên vô comment thôi hai đứa mình để relationship. Vậy là bên đây trước rồi. Rồi cuối cùng khi nào mới quen nhau thiệt? Dạ lúc đó để relationship á thì hai đứa em xác định là giỡn thôi. Để thì bạn bè ai cũng tin. Cái vô comment chúc mừng này kia hỏi thiệt hay không, cái hai đứa em mới thiệt, tụi em nói là thôi lỡ diễn rồi mình diễn cho giống luôn. Đi ăn bánh xèo, cái là em cứ cuốn đồ cho bạn ăn rồi cứ như tình lắm, cái là người ta cứ tưởng là thiệt. Sau đó thì em mới nghĩ là mình để vậy không có thật á, thì mất công là nếu mà mình muốn tìm một người khác thì cũng không được, mà bạn có người để ý thì người ta lại tưởng mình đang quen thì không được, em phải bỏ ra. Ai bỏ xuống trước? Bỏ trước. Dạ. Lúc đó là có đối tượng khác hay sao mà lại bỏ xuống trước? Không có đối tượng nào hết, nhưng chỉ có bỏ xuống thôi. Nhưng mà trong 3 tháng đó rồi là cũng vẫn không có nghĩa là đi ăn lần đó với bạn bè thôi, rồi cũng chưa không có nói chuyện. Có đi riêng với nhau không? Không luôn. Dạ không. Chỉ có đi với bạn là mới diễn, còn không đi với bạn là không diễn. Cuối cùng tháo xuống. Rồi lúc đó bạn phản ứng sao? Dạ thì bình thường, tại vì lúc đó chưa có tình cảm. Lúc đó bạn bè biết, bạn bè chửi quá trời. Rồi cuối cùng lúc nào mới là lúc mà quen nhau thiệt, tỏ tình thiệt? 20 tháng 3 thì em có rủ bạn đi uống cà phê. Nhớ ngày tháng hết chính xác luôn á. Tính là tỏ tình mà hai đứa thì giống như kiểu thấy rồi cái biếu không dám nói gì hết. Cái đến lúc về tới nhà á, giờ mình bí quá, mình không có gì thì mình chơi chiêu. Mà em mới hỏi là bạn có biết cái bài 1, 2, 3 năm mình nó rơi nhịp nào không? Là cái bài đang hot hiện nay. Của Bích Phương đúng không? Nó là của ai? Lúc đó em ngây thơ lắm chị. Em nhiệt tình lắm, nói biết bài đó, bài mới, biết bài Mình Yêu Chưa Đi. Anh này quay lại, mình quen vô đi. Sau hai đứa quen nhau. Trời ơi. Không, chiêu này tôi phải học bạn quá hay. Bây giờ cuối cùng là mình cũng gài, bên đây tỏ tình trước.
Là coi như là bạn kêu nó mình yêu nhau đi, cái là mình yêu nhau nha. Rồi khi nào thì mới là có cái sự va chạm, có hôn nhau đầu tiên nhớ không? Ở nhà là hai đứa đang ngồi coi phim, thấy bạn dễ thương quá, cái em mới nói cho mình hôn má một cái. Thì bạn này vô thức quay qua đó là hai đứa ngồi chậm môi. Hay quá, người toàn chơi chiêu không mà người ta gài hay thiệt luôn á. Nhưng mà rồi là ủa lúc đó là mình xưng hô với nhau bằng cái gì? Ông bà rồi ông tôi chứ không có kêu tên. Xong cái lúc quen á xưng ông bà thì kỳ quá, cái hai đứa mới đổi cách xưng hô á là gọi là vợ chồng, nhưng mà không có dám nói ra ngoài chị. Lúc mà nhắn tin thì mới dám nhắn với nhau thôi, chứ ở trước mặt mọi người không có dám nói. Rồi lúc mà có mặt gia đình thì hai người kêu xưng nhau bằng cái gì? Dạ bằng tên. Tên hả? Chồng với vợ là chỉ có lén lút hai đứa thôi hả? Dạ đúng rồi. Rồi có ai phát hiện không? Có. Ai? Nhà em phát hiện. Nhà em á. Rồi nhà sao? giấu Ai rồi, phát hiện rồi phát phản hiện ứng được sao? Trên Facebook có cái gì đó thì em hay tag Thảo vô, thì Facebook nó hay hiện cái new feed đó, cái là thấy, cái là về chọc hai đứa. Là thấy là chọc vui thôi chứ không ai phản ứng gì hết. Khi nào mới về mà công bố cho hai gia đình, rồi gia đình có phản ứng gì không? Quen từ cái gia đình gặp, tại vì bạn cũng hay qua chợ em đi làm á, qua đón này kia á, thì gia đình em cũng biết, cho cũng ủng hộ chứ không có gia đình nào ngăn cản hết trơn á. Ôi cặp này sướng quá Coi vậy. như là không có bị bất kỳ một cái khó khăn có gì hết khó trơn, coi khăn như gì là không? Trong thời gian quen nhau á thì hầu như là không có khó khăn gì nhiều. Có kỷ niệm nào đáng nhớ trong cái mối tình của hai bạn không? Sinh nhật 27 tuổi của em là hôm tháng 2 vừa rồi á. Là ngày đó là đón em đi làm về, xong cái tự nhiên chìa ra cho em bó hoa chúc mừng sinh nhật em. Cái em nhìn bó hoa em tin hững luôn. Sao vậy? Ủa chứ mấy năm trước không tặng hoa à? Dạ không phải. Chị tin không? Bó hoa mà nó gói bằng giấy báo, mà báo chị biết báo Tuổi Trẻ, báo Công an, báo Thanh Niên không? Bó hoa gói bằng giấy báo đó đó chị. Chơi ấn tượng vậy đó hả? Thì là anh ta gói sẵn luôn, giờ trễ rồi là phải qua rước bạn luôn chứ đâu có kịp gói gì đâu. Nó giao 27 bông chứ nó không phải giao một bó hoa 27 bông. Chưa cắt gai gì luôn á chị. Là tại vì bên giao hoa thì nó là do bạn em. Là bạn không có kiểm tra trước mà bạn chỉ đặt hoa người ta giao tới. Ơi, là người ta giao tới 27 cái bông hồng rồi. Đó. Trời ơi. Tôi tưởng đâu là tặng một cái bó hoa, đó là hoa lấy cái giấy báo làm thành hoa. Té ra là cũng một bó hoa hồng, nhưng mà thay vì người ta lấy giấy kiến người ta gói thành cái bó hoa đẹp. Thì 27 cái bông hồng của ổng mua về để giống như đặng cúng vậy đó. Cũng giấy báo xung quanh rồi đem qua tặng, phải không? Rồi. Lúc đó bạn cảm thấy như thế nào? Bạn bị sốc đúng không? Dạ đúng rồi. Nhìn bó hoa hết hồn luôn. Tại vậy tặng trước công ty em nữa chị. Vậy mới ấn tượng đó, vậy em mới nhớ đó chứ không đâu có nhớ. Nói chỉ phải rút kinh nghiệm, tại vì phụ nữ đôi khi là rất là thích hoa. Khi mà đã tặng rồi phải tặng cho nó tinh tế chút xíu, ráng kiếm cái kéo cắt, thà mình tới trễ 50 phút nhưng món quà nó đẹp. Thời điểm mới quen á là có một cuộc cãi vã kịch liệt. Em vô tình á vô Facebook của bạn, cái em mới thấy được tin nhắn bạn nhắn với người khác, thả thính với bạn kia hơn em luôn á chị. Của em nhưng mà thả thính nói chuyện với bạn kia hơn nói chuyện với em luôn á. Mùi mẫn lắm, em thấy em giận, không cho chở em đi làm luôn, không cho tới nhà em luôn. Đi ra đi làm mà thấy trước nhà rồi nhưng mà em không cho chở đây, em tự dắt xe ra đi làm. Xong cái cũng đi theo em tới công ty, em vô em làm. Xong cái bạn mới đi làm. Cái chiều á canh giờ em sắp về á, chạy tới trước công ty em đứng, đi đằng sau em vô tới nhà xong rồi lại đi về. Không nói năng gì hết. Coi như làm vệ sĩ từ xa vậy đó. Dạ đúng rồi. Bao lâu? Giận gì bao lâu? Một tuần lễ luôn. Em vẫn đều đặn mặc giày một tuần lễ như vậy luôn. Sao mà em đi thả thính với người khác trong khi là đang theo cô này? Dạ, không, là trước đó thả thính rồi sau đó là chỉ có nói chuyện thôi. Bao lâu thì các bạn mới có quyết định là tiến tới hôn nhân? Lúc mà yêu á, tụi em đâu có quyết định là sẽ là cưới, cho nên 2 năm là tụi em mới bắt đầu tính toán lại. Cái lý do gì mà hai bạn quyết định tiến tới hôn nhân? Khi mà tình yêu của hai bạn đều nó cũng chưa có một cái gì gọi là sâu đậm hay là một cái gì nó ấn tượng, thì cái gì nó tác động làm cho hai mình quyết định là thôi cưới nhau đi? Ai là người đưa ra ý kiến cưới nhau trước? Em. Cái gì cũng em đưa người ta không cho em đâu. Em sao? Em nói nghe coi em sao? Giống như cái mình nhắm đến năm đó mà cái khoảng hai đứa đó mình để dành được đến đó thì hai đứa mình tới, chứ còn em chưa có lời cầu hôn gì với bạn hết á. Chưa có gì hết. Chưa có gì luôn. Mặc dù sắp đám cưới rồi chị. Rồi còn Nhưng mà em cặp này thì em tại đẹp sao? quá. Tại sao em chịu cưới? Cảm thấy tình cảm nó cũng sâu đậm rồi chị. Hai đứa em quen nhau cũng hơn 3 năm rồi. Thì cảm thấy thời gian quen cũng đủ rồi. Bây giờ mình mở một trang mới đi để cho tình cảm của mình nó có một hướng mới. Chứ nó cứ đầm đầm như vậy thì thôi để phát triển luôn.
Vậy mối tình này đầm ấm quá ha. Bây giờ chị hỏi thiệt, nếu mà mối tình đầm ấm quá thì đôi lúc chúng ta cũng phải hơi đặt cái dấu chấm hỏi à. Đúng rồi, tại vì Nghi chưa có ngờ sự á. chuẩn bị đó. Bây giờ đã trước ngày đám cưới rồi thì bây giờ chị Tường với bạn Quang Bảo hỏi hai bạn là hai bạn đã thực sự cảm thấy là mình hiểu nhau chưa? Em á thì cũng có lo lắng, nhưng mà em chỉ lo lắng là tại vì thấy những người đi trước á, chị hay kể là quen nhau 10 năm nhưng mà kết hôn về mới có 1 tháng 2 tháng người ta cũng chia tay. Mình mới có hơn 3 năm mà, cho nên cũng chưa chắc là mình hiểu hết nhau. Cho nên cũng hơi lo không biết sau này kết hôn về hai đứa có chuyện gì xảy ra hay không, rồi không biết rồi tới lúc có con rồi mình có lo được cho con mình hay không nữa. Cũng thấy hồi hộp lắm chị, nhưng mà cũng yên tâm, tại vì bạn em á là cũng quan tâm em lắm. Trong thời gian quen nhau á là ngày mặc dù nhà ở Gò Vấp, em ở bên Phú Nhuận và đường đi làm của em cũng ngược đường đi làm của bạn, nhưng mà sáng nào cũng qua chở em đi làm xong mới quành ngược lại đi làm, chiều lại chạy qua đón về rồi đi làm. Có những ngày á công ty cũng làm công việc cũng suy nghĩ cũng mệt mỏi lắm, nhưng mà về mà thấy em mà mệt một cái á là tới cũng đấm bóp rồi hỏi em mệt không, uống nước không. Em mà cầm chổi quét nhà á là giật chổi không cho em quét, tự đi quét. Em mà rửa chén á là cũng tới dành rửa chén với em. Mốt nhớ dành hoài nha Gương. Cưới nhau về cũng dành nha em, nhớ nha. Hứa đi. Hứa. Còn về phía em có điều gì không chưa hài lòng hay là con lo lắng mà em muốn bạn ấy sửa không? Sửa thì em không có muốn sửa, tại vì đã yêu thì yêu ra tính cách con người, thì chỉ có tính là hay bơ, kiểu như mà giống Lơ như mình đó đúng không? đúng rồi, giống như em có cái gì đó hay hoặc là gì đó muốn hỏi, cái là một là không nghe, hai là nghe mà lát hồi làm một chuyện khác. Có một điều á là trước giờ em chưa bao giờ nói với bạn hết trơn á. Sẵn ở đây có mọi người luôn á, vợ cũng muốn nói là cảm ơn chồng nhiều lắm. Mong rằng sau này con đường tiếp theo của chúng ta á, thì cũng sẽ được êm đẹp như bây giờ, sẽ không có nhiều sóng gió khiến cho chúng ta có chuyện gì xảy ra ở giữa. Mong rằng chúng ta sẽ sống được với nhau đến suốt đời. Thì trước khi đến đây thì anh cũng có mua một bó hoa tặng cho vợ, anh xin tặng cho vợ. Cảm ơn chồng. Giờ run quá cũng không dám hát. Gì hát Hát hả? Hát đi, hát đi. Đi qua bao nhiêu khó khăn, đi qua bao nhiêu nỗi thăng trầm, đôi lúc anh ngục ngơ, chỉ có em ở bên là người mang đến cho anh những tiếng cười. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn vào mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc. Như sớm mai tình giấc, người đầu tiên anh thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai gầy. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn chờ che bên em, mang đến cho em nhiều niềm vui. Trời ơi, chiếu quá trời chiếu luôn. Cảm ơn chồng rất nhiều, thật sự cái này là bất ngờ luôn á chị. Tại hồi sáng á, lúc mà đưa bó hoa cho em á thì nói với em này nè, lát nữa mới được tặng là mới là của em, còn bây giờ là chưa phải là của em. Xong trên đường đi á thì có nói á là trời ơi biết vậy á mình mua nhẫn để tặng vợ đi ha, chứ mua hoa không có thành ý gì hết trơn á. Thì em tưởng thiệt chị, ai về lên có nhẫn thiệt. Ông nào cũng chuyên gieo trước không. Nói chung là lúc nào cũng có rất là nhiều những cái chiêu trò nho nhỏ mà làm Nói bất chung ngờ. là nãy giờ nghe hai bạn chia sẻ cái câu chuyện tình của mình thì Tường cảm thấy rằng là hai bạn có một tình yêu rất là đẹp và rất là đầm thắm. Bạn trai trẻ này mặc dù là cũng còn rất là trẻ nhưng mà cũng có cái cách riêng của mình á, luôn luôn sẽ làm cho em cảm thấy bị lôi cuốn và bị hấp dẫn, mình sẽ không bị chán. Và chị hy vọng rằng em hãy phát huy những cái điều đó cho cái tình yêu của mình nó thú vị hơn, cái tình yêu của mình đầy màu sắc hơn. Và chị cũng chúc hai em là cái con đường hôn nhân của mình sẽ bằng phẳng, lúc nào cũng giống như lúc mình đang yêu nhau. Hai bạn sẽ yêu nhau đến răng long đầu bạc giống như là hai bạn vừa mới nói với nhau vậy. Và rồi sẽ có những đứa con ra đời. Chúc một gia đình của hai bạn thật là hạnh phúc. Cảm ơn hai bạn đã đến với chương trình.
Và ngay bây giờ thì xin mời các bạn, chúng ta sẽ cùng đến với vòng xoay may mắn. Và ở vòng xoay này thì các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình những phần quà sau đây. Đầu tiên, các bạn sẽ có cơ hội nhận về là một cặp nhẫn cưới đến từ thương hiệu Hưng Phát USA trị giá 18 triệu đồng. Bên cạnh đó, các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình là một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ áo cưới Allen trị giá 15 triệu đồng. Ngoài ra thì chúng tôi còn có một phiếu mua hàng đến từ thương hiệu Hưng Phát USA trị giá 5 triệu đồng. Kèm theo đó là một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Và cuối cùng là phần quà đặc biệt đến từ chương trình, một kỷ niệm, đó chính là một bình sữa. Xin mời hai bạn. Cố lên. Rồi. Sao nhẹ quá vậy? Nhẹ quá. Wow, xin chúc mừng. Như vậy các bạn đã nhận về cho mình là một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ áo cưới Allen trị giá 15 triệu đồng. Chúc mừng các bạn rất nhiều. Chúc các bạn sẽ luôn vui và hạnh phúc nha. Cảm ơn các bạn. Hai bạn. Đến lúc mà nói chuyện nhiều hơn một chút á thì thấy anh này rất là vô duyên. Đám cưới thôi, đừng có cái đăng ký kết hôn. Cãi nhau thực ra là nó to luôn á, không cái tôn trọng cái tình cảm của em, với em nó thiêng liêng. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ cặp đôi thứ hai. Xin mời. Dễ thương quá, chào hai bạn. Rồi, mời hai bạn ngồi. Trời ơi, ga lăng dữ. Hai bạn giới thiệu đi. Xin chào chị Cát Tường, xin chào anh Quang Bảo. Em là Đinh Ngọc Duy, 30 tuổi và quê ở Quảng Ninh. Hiện tại em đang làm nhân viên thiết kế cho công ty truyền thông. Chào tất cả mọi người, em tên là Khánh Vân, em đang làm ở một nhà hàng ở quận 1. Hai bạn quen nhau lâu chưa? Được bao lâu rồi? Dạ gần được 1 năm rồi chị. Gần 1 năm. Ủa, giờ tính cưới rồi đó hả? Cặp này tốc độ đó. Các bạn gặp nhau từ khi nào? Coi như là gặp nhau trong trường hợp nào? Sắp cưới của em ấy thì năm ngoái vào trong công ty làm chung với em thì em nhìn thấy bạn ấy trông dễ thương, nhưng mà lúc đấy em không hề có cái gọi là muốn cua ghét kể cả ấy. Tại vì là vệ tinh nhiều lắm, có bạn trai rồi. Rồi sau đó? Thì sau đó thì thôi để em nói. Từ hồi nhỏ em ấn tượng với với mấy bạn trai mà giọng Bắc ấy. Tại nghe thấy nó dễ thương mà thấy nó hay lắm. Thì đến lúc mà em gặp anh này, thấy anh này nói chuyện tiếng Bắc mà nói chuyện rất là vui, rất là hài hước nữa, thì mình cũng chỉ có cảm tình thôi, tức là cũng để ý so với những người khác. Nhưng mà đến lúc mà nói chuyện nhiều hơn một chút á thì thấy anh này rất là vô duyên. Gì kỳ vậy? Vô duyên là vô duyên thế nào? Giống như có một lần đó chị, cái lúc mà em đi qua cái chỗ mà ảnh làm á, thì bước vô cái khu vực đó là của cái tổ ảnh làm tổ sân khấu. Thì tự nhiên nó có rất là đông người, toàn bộ ekip của ảnh ở đó, mà tự nhiên nó lớn lên kêu: "Tụi tao đi đâu vậy? Đi qua đây lấy đồ hả?" Em giật mình, em quay lại nhìn chân chân luôn. Xong nhìn em cười hì hì vậy đó. À, là biết là kêu bạn luôn á hả? Không, tại lúc đó có mình em là nữ bước vô à. Lúc đó em nói: "Ủa sao này thấy vô duyên quá à?" Tự nhiên cái kêu mà giữa mình lúc đó là cái ekip của ảnh lại toàn là con trai không nữa. Xem vô duyên vậy em? Không, cái tính của em ấy, có khi là nếu mà vô duyên mới bình thường thì nó cũng cách nhau có một xíu à. Chọc cười người khác. Là bạn nghĩ là cái đó có duyên. Mình trêu không nghĩ gì cả. Rồi đến lúc nào thì hai bạn mới là tỏ tình với nhau, chính thức quen nhau? Trong thời gian mà quen nhau cũng có nhắn tin qua lại. Bạn này bạn ấy hay coi Cung Hoàng Đạo ấy, giống như là chia sẻ là quan điểm rồi là suy nghĩ của mình về sau này cuộc sống gia đình như nào, mình sẽ như nào. Thì em bảo là nếu như mà thế thì anh là người tuyệt vời, bạn bảo em như thế. Vô cùng hả em? Cưới vợ đi. Tại em là giống như là fan cuồng về Cung Hoàng Đạo á, khi gặp ai mà mới đầu thậm chí mới nói chuyện với người ta một bạn cũng hỏi là: "Ủa anh hay chị sinh ngày bao nhiêu vậy?" Cuối cùng là cung gì? Dạ cung Bọ Cạp. Hợp với em không? Là em cung gì? Dạ em cung Nhân Mã. Trên biểu đồ ngày sinh thì nó hợp. Rồi cuối cùng là không có tỏ tình? Có, cái này em bảo là nếu như mà em mà biết coi ấy, thì em coi hộ ngày sinh của anh với vợ tương lai của anh có hợp không. Thế em lấy ngay cái ngày sinh của bạn này ra, xong em lấy ngày sinh của em ra, thì em dò ý trước thì bạn ấy không thấy nói gì cả, em nghi là đồng ý rồi. Thế là em cứ thế em tiến triển thôi. Lúc đó em cũng nói chút nhưng mà cái xong gọi là cái lấn cấn, cái kiểu dạng như lấn cấn nhưng mà đã thích rồi thì khó nói. không, em cứ tưởng anh này giỡn thì lúc đó em cũng hỏi lại nó có chắc là sinh ngày 2 tháng 12 không, này em mới coi, không thôi không coi luôn nha. Tại sao giống ngày sinh của em mà. Thì cái này cũng cho bộ hỏi lại: "Ủa ngày sinh của em cũng là 2 tháng 12 hả?" Thôi em cứ coi cho anh đi, tự người yêu của anh là cũng sinh ngày 2 tháng 12 đó. Rồi lúc đó coi em trả lời anh sao? Thì em cái biểu đồ kết quả là sao thì em Làm với Coi như là anh nó là hợp. dạ. Chính thức yêu nhau là bao lâu? Chắc là 1 tháng vậy. Từ lúc đó tới bây giờ là gần 1 năm. Có những cái ấn tượng gì, có những cái câu chuyện gì xảy ra giữa hai bạn không? Có những cái biến cố hay là những cái kỷ niệm vui, kỷ niệm buồn gì không? Nói về mà biến cố ấy thì là yêu nhau đến lúc mà chuẩn bị cưới ấy. Trong cái suy nghĩ của vợ em bây giờ ấy, lúc nào cũng sợ là khi mà cưới nhau về rồi ly hôn. Sao vậy? Sao kỳ vậy? Thứ nhất là tại vì gia đình em á, thì ba mẹ em bây giờ thì không còn ở với nhau nữa.
với lại từ bản thân cái lúc mà những cái mối quan hệ của em ra bên ngoài á, rồi những cái thông tin mà em đọc trên báo chí á, thấy cái hôn nhân gần đây sao em thấy nó không còn có cái sự bền vững, không còn cái sự thấu hiểu nhau, thì bởi chính vì vậy em mới sợ. Thì á hả, cái lúc mà mới đầu lúc còn quen á, em cứ nói người yêu của em á hả là có nhanh quá không, rồi anh có chắc chắn chưa, anh có cảm thấy cái lựa chọn của mình là đúng chưa. Thậm chí đến lúc mà anh ở ngoài Bắc thì mẹ anh từ ngoài Bắc vào đây á, em gặp nhau rồi em cũng sợ, em cũng nói là thôi bây giờ á hả đám cưới thôi, đừng có đăng ký kết hôn. Cái lúc đấy là cái lúc mà nó cãi nhau thật ra là nó to luôn ấy. Tại vì em chỉ nghĩ là không cái tôn trọng cái tình cảm của em, không muốn ấy thì là đừng đồng ý nữa. Khi mà hai đứa đã chuẩn bị là nói đến chuyện mà kết hôn ấy thì là em nghĩ là nó thiêng liêng lắm, với em nó thiêng liêng. Nhưng mà cái yếu của em thì không phải là như vậy. Tại vì em cũng nói á, em là con gái mà, thì em cũng sợ những cái không có ràng buộc đó, thì em là con gái em mới là người thiệt thòi hơn. Nhưng mà hả, em chấp nhận chuyện đó tại em cũng muốn là những cái về sau này, ví dụ như là ly dị rồi nếu như lúc đó có con thì đó là em chưa tin tưởng vào cái tình yêu của hai người. Vậy thì em phải suy nghĩ lại coi là chúng ta có cần cưới gấp như vậy hay không. Nếu như mình cảm thấy là mình chưa muốn thì mình có quyền suy nghĩ lại. Nhưng mà cho chị hỏi một câu nữa, lý do tại sao hai bạn quyết định cưới sớm như vậy? Nếu mà bảo là cưới sớm ấy thì là đi coi thầy thôi, cũng chỉ đi coi thầy thì dự tính là năm sau chứ không phải là năm nay cưới. Nhưng mà thầy bảo năm nay cưới đẹp cho nên là cưới. Nhưng mà quan trọng hơn ấy là em thương thật lòng. Đó mới là cái quan trọng nhất. Còn bạn có tin tưởng vào cái tình yêu này chưa? Dạ em tin tưởng chị. Nếu đã tin tưởng tại sao không chịu đăng ký kết hôn? Chị có hiểu không, là cái kiểu dạng lo Chị sợ thôi. hiểu, bây giờ chị mới đang hỏi bạn ấy, nếu mà em đã tin tưởng sao em lại không chịu đăng ký kết hôn? Hình như hồi nãy em có chia sẻ là em bị ảnh hưởng từ phía gia đình á. Cái lúc mà mới quen á thì em cũng kể với người yêu của em vậy rồi. Cái thời gian rất là lâu em mới cảm thấy giống như là mình cân bằng lại. Và sau cái lần cãi nhau lớn đó thì cuối cùng kết quả ra sao? Ai đã thuyết phục được ai? Lúc đấy thì em nóng lắm, tính em thì có sao nói vậy à, cũng ngồi suy nghĩ tại sao mà người yêu mình lại nói như này với mình, rồi là tại sao lại sợ như nào. Nhưng mà em hiểu cái cảm giác đấy nó như thế nào. Lúc đó bạn làm gì? Em ăn ủi rồi em cứ đồng ý rồi từ từ mình lựa lời, xong rồi mình nói thêm mà cưới chứ đâu phải là chuyện trẻ con đâu mà chứ nói cưới là cưới, không cưới là không cưới được. Nhưng bây giờ là vẫn quyết định là đã có ngày cưới rồi. Vâng. Mà đăng ký kết hôn chưa? Cưới xong đi đăng ký kết hôn. Mà bạn ấy đã chịu chưa? Chịu rồi. Phản ứng gia đình hai bên của hai bạn như thế nào khi mà nghe tin hai bạn thông báo là đám cưới? Cái lần đầu tiên á mà anh Duy đến nhà em á, cái miệng anh này nói chuyện hay lắm, lấy lòng được mẹ em liền à. Lúc đó là tới nhà em cái xong xin phép mẹ em là cho quen. Thì cũng có vài tháng thôi, hai đứa tụi em có thưa chuyện với lại ba mẹ là anh Duy nói là muốn đi tới kết hôn, thì mẹ em mới dẫn đi coi thầy. Mẹ em cũng chịu lắm, mẹ nói là nghiêm túc chưa, mẹ dẫn đi coi, mẹ đã quyết định rồi là không có rút lại được đâu nha. Rồi hai bạn có ai cầu hôn ai chưa? Nếu mà để nói cầu hôn ấy thì để em nói. Rồi nói đi, em nói vui đó, em nói. Cái tính em thì em không thích bộc lộ ra bên ngoài. Nhưng mà kiểu như vậy em muốn là cưới ấy, là phải có một người là nhảy flash mob xong rồi hát một bài ở chỗ phố đi bộ Nguyễn Huệ ấy. Cô dâu chú rể à? Kiểu như là cầu hôn là cái người mà cầu hôn cho bạn này là phải như thế. Em cũng nghe đấy, em không biết nhảy. Thì em cũng kiểu như là gọi là em ghim ở trong lòng rồi, em để có cơ hội thì em ấy. Cái hôm đấy là kỷ niệm 5 tháng yêu nhau. Hôm đấy trời mưa to luôn. Em rủ đi coi phim, tại vì bạn này sở thích của bạn ấy hay lắm. Bánh tráng, trà sữa, xem phim hết. Con cái rất đơn giản. Coi phim xong rồi em nghĩ trong đầu và chẳng nhẽ đi thuê mấy cái ông ấy cái loa ra xong rồi vừa hát xong rồi quỳ xuống cầu hôn rồi đưa nhẫn ra thì nó lại làm sao ấy. Rồi đi cuối cùng đi vào đấy coi xong rồi đến hết phim rồi, tầm đấy nó 10 rưỡi rồi. Em nghĩ bảo như này chắc được ấy, không ai nhìn đâu, đỡ để ý mình quỳ xuống chẳng hạn. Thì em bảo là anh có chuyện này nói với Bi. Tự nhiên em nói xong cái em quỳ xuống, em giơ cái nhẫn ra, bạn ấy giật mình, bạn ấy ngại quá, bạn không ấy bảo em đồng ý rồi. Thế xong thế hết. Rồi có cầm cái nhẫn không? Có cầm phải cầm chứ. Cái này chiến lợi phẩm duy nhất mà. Chỉ là trong tích tắc thôi. Quỳ xuống cái là chưa kịp nhìn, chưa kịp. Vậy lúc đó nhanh đến cỡ nào? Nhanh, có nghĩa là em quỳ xuống cái em nhìn thấy đưa tay kéo em lên cái em đứng lên luôn. Làm lại đi. Làm lại phút đó coi cái cảnh này quá. đang coi phim ra, Đang đi có phim ra đúng không? Anh đang có chuyện này muốn nói Bi, em quỳ xuống cái. Mà dỡ cái làm cái gì kéo lên luôn, em đứng lên luôn. là có quỳ chưa? Quỳ rồi. Là vừa quỳ vừa chạm xuống một cái là thấy móc chiếc nhẫn ra một cái là kêu đứng lên xong lấy nhẫn vô liền. Đưa đeo vào đàng hoàng luôn mà. Chị mà lúc đó là bạn ngại. lãng mạn đâu.
Nhưng mà lúc đó bạn ngại hay là bạn cũng có mong muốn là chấp nhận cái chuyện đó? Cả hai, là lúc đó em vừa ngại mà lúc đó mới nghĩ là ủa tao có giống như mình tưởng tượng, mình yêu cầu là flash mob phố đi bộ Nguyễn Huệ rồi cái gì đâu, tự nhiên đây là đạp chiếu phim rồi có một mình người yêu mình nữa à. Như bình thường mà em coi trên tivi á, em có cái ý tưởng đó, hay là thấy người ta là bắt đầu nhạt nhạt vô, cái xong cô dâu không biết gì hết, rồi người này người kia dẫn. Là phải làm cái chương trình nó lãng mạn rồi này nọ nói kia. ngồi chưa có người mà em còn sợ, em còn kêu đứng lên rồi ra đông người nữa thì sao? Nhưng mà bây giờ nè, bây giờ trước chuẩn bị gần tới ngày cưới rồi, hai bạn còn có khó khăn gì nữa không? Hay là hai bạn có muốn góp ý gì về đối phương nữa không? Thì mình nhìn thẳng vào nhau mình nói. Cái khó khăn chuẩn bị kết hôn hay là tại vì quê em ở ngoài Bắc, nên là nếu mà đi lại cưới ấy, thì nó khó khăn hơn trong việc đi lại. Tại vì đi xa rồi là đi nhiều nơi nữa, rồi hai bên gia đình, nhưng mà được cái là hai bên gia đình ấy, ba mẹ vợ em thì ba em thì mất rồi, còn mỗi mẹ em thôi thì cũng đồng ý ủng hộ hết mình luôn, giúp được đâu thì giúp. Thì em kiểu dạng như là có chuẩn bị, nhưng mà cái tâm lý để mà nó chuẩn bị cưới vợ ấy, nó nặng lắm. Nó kiểu như nó lo sợ mình làm không tới được như này như kia. Mà giờ cưới nhau ở đâu? Tổ chức cưới ở đâu? Dạ cưới ở trong Sài Gòn, trong thành phố Hồ Chí Minh này trước, xong đầu sẽ đi về ngoài nhà em ở ngoài kia. Coi như là làm hai nơi. Vâng, làm hai nơi. Cũng cực, cũng vất vả ha. Vậy còn bạn có đang lo lắng cái gì không? Em được cái may mắn á, là người yêu của em rất là tâm lý. Tại hơn em 4 tuổi á, thì em cũng thấy ảnh trưởng thành. Nói chung là em gần như không phải lo gì hết á. Tất cả những cái chuyện cưới, từ cái chuyện nhỏ nhất á, đến những cái chuyện lớn á là có gia đình hai bên ba mẹ hỗ trợ hết. Và gần nhất là có người yêu em trong Ảnh cưới của còn em. cái điểm xấu gì mà em chưa hài lòng hay không? Dạ nóng tính. Nóng tính. Nóng tính, thấy mặt cười vui mà nóng tính lắm hả? Nóng cỡ nào lần? Cái lần nóng nhất mà em đã chứng kiến là anh làm gì? Người yêu của em thường rất là cưng, nhưng mà nói cái gì á mà cảm thấy mà em hơi bướng một cái là nạt, im lặng lớn tiếng lên lúc đó. Cái xong á hả, em cũng nói lại là ủa sao anh lớn tuổi của em mà anh không có nhượng em gì hết trơn á, lúc nào cũng la hoài. Rồi lúc đó bạn có xin lỗi không? Em lúc nào cũng là người xin lỗi trước, chủ động không biết sai đúng. Vậy bạn gái của em có khuyết điểm gì mà em muốn bạn gái em thay đổi không? Chỉ có một cái thôi là theo bạn nghĩ ấy, là tranh luận đôi bên, nhưng mà em nghĩ là lúc đấy là cãi ngang cái bướng, có mỗi cái tính đấy thôi. Tức là anh nói một cái là em nói lại một cái. Như kể thử coi, có câu chuyện nào mà cổ ngang bướng quá mà em tức mà bây giờ em vẫn còn nhớ không? Ví dụ như em đang ngồi uống cà phê thì bảo tại sao anh lại ngồi đấy ngồi một mình với ai, rồi là như thế nào như thế kia, rồi nói dài, xong rồi nói rông nói dài ra, xong rồi tính em hay bực, em cắt lại cái thì kiểu như dạng nói ngang nói bướng đi. Còn tính em không để bụng, nó không nhớ để mà em ghim mấy cái đấy là xong rồi thôi ạ. Bây giờ là cũng gần tới đám cưới rồi, tương lai là mình còn rất là dài. Thì bây giờ trước tiên là tôi muốn hai bạn nắm chặt tay nhau, nhìn thẳng vào mắt nhau, rồi cái lời hứa hẹn gì đó với nhau. Hứa với nhau sẽ sửa đổi cái điều gì? Những cái tật xấu của nhau đó thì bây giờ mình hứa với nhau đi. Anh xin lỗi vì hay nóng giận vô cớ với em, nhưng mà thực sự ra là anh không có ý như thế. Thật ra anh rất thương, rất yêu em. Quan trọng nhất là anh yêu em. Anh hứa sẽ quan tâm, lo lắng, yêu thương, chăm sóc em mãi mãi. Em cũng nói gì với ảnh đi. Có thể trong một đôi lúc nào đó em có những cái tính mà còn trẻ con. Em muốn chẳng qua là em muốn anh được anh quan tâm nhiều hơn, được anh yêu thương, được anh chăm sóc. Cho nên là trong suy nghĩ của anh là em còn rất là bướng và không có biết tiếp thu. Thì em mong anh hiểu, và bản thân em cũng sẽ cố gắng thay đổi cái điều đó để cho mối quan hệ của hai đứa nó sẽ không có những cái lúc căng thẳng hay là cãi nhau về những vấn đề nó không có to tát gì đó. Anh hứa với em. Yeah. Tôi muốn nói với hai bạn như thế này. Khi chúng ta đang còn yêu nhau á, là mình còn rất là tự do thoải mái. Đôi lúc mình có trẻ con một tí, mình giận hờn, mình cãi vã nhau một chút xíu thì cũng không sao. Nhưng mà thật sự á, trong cuộc sống, khi mà cuộc sống vợ chồng á, thì nó còn rất là nhiều cái khó khăn ở phía trước. Chưa kể sau này còn con cái, rồi áp lực
mình phải mưu sinh cuộc sống lo cho con cái thì chúng ta nếu yêu thương nhau thì mình cũng nên bỏ bớt những cái tính nóng tính cũng như là những cái tính trẻ con đó đi để chung tay xây dựng cái hạnh phúc. Chồng bớt lời, vợ bớt lời, như vậy thì gia đình mình mới hạnh phúc được. Chị hy vọng rằng là hai em sẽ lúc nào cũng nắm chặt tay nhau và chia sẻ những lời yêu thương như lúc nãy tụi em vừa mới nói, rất là rung động, rất là đầy cảm xúc. Chúc hai em hạnh phúc nha. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với vòng xoay may mắn. Và đây là cơ hội để cho các bạn có thể nhận về cho mình những cái phần quà đến từ chương trình của chúng tôi. Chúng tôi có một cặp nhẫn cưới đến từ Hưng Phát USA trị giá 18 triệu đồng. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ thương hiệu áo cưới Island trị giá 15 triệu đồng. Phiếu mua hàng cũng đến từ thương hiệu Hưng Phát USA trị giá 5 triệu đồng. Thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Chúng tôi còn có 4 bình sữa đang chờ đợi các bạn ở phía trước. Các bạn đang mong muốn là sẽ nhận về cho mình phần quà như thế nào ạ? Có nhẫn rồi kìa. Bạn có nhận chưa? Bạn Nam có nhận chưa? Dạ chưa. Chưa đúng không? Rồi thì bây giờ mời hai bạn. Bạn sẽ được một cặp nhẫn cưới. Nhấp. Quay đi nào. Cố lên. 1, 2, 3. Mau nhanh lên. Đúng rồi. Đó, phải vậy nó mới hồi hộp. Gì đấy? Vô. Lỡ rồi. Đứng đây. Yeah. Lỡ cặp nhẫn cưới thì cũng có được một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ thương hiệu áo cưới Island. Vậy là cũng được rồi. Trị giá 15 triệu đồng gì đó. Chúc mừng hai bạn. Chúc mừng hai bạn rất nhiều. Quý vị và bây giờ thì thời lượng của chương trình đã hết. Một lần nữa cảm ơn nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm đã tài trợ cho chương trình. Và quý vị hãy nhớ đón xem trong khung giờ quen thuộc của chúng tôi là lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nhé. Quý vị cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube là MCV Media hay là cổng thông tin Love TV. Và hãy nhớ luôn luôn theo dõi chúng tôi trên fanpage Yêu Là Cưới. Và nếu như quý vị muốn chia sẻ câu chuyện của mình thì hãy đăng ký với chúng tôi và tham gia ngay vào chương trình. Còn bây giờ thì Quang Bảo và Cát Tường xin hẹn gặp lại quý vị. Cưới. Bây giờ cuối cùng là ai xét ai? Dạ, thời gian đầu là em bị đánh. Không sao đây, xét đánh, xét ái tình á. Vậy cỡn lên. Trời ơi con chuột kia mà nó đang chết. Em quen hết 10 người bạn của em đi, dẫn bạn này đi gặp á thì 10 người đều nói vậy á chị. Vậy mà nói là đây hướng ngoại. Hướng ngoại kỳ vậy. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7.